Hey, xin chào! Trong video lần này thì mình muốn dẫn các bạn qua quá trình hình thành video bài biên đạo Stitches của Shawn Mendes. Thì đối với những ai mà từ bấy lâu nay thắc mắc không biết là mình phải trải qua những cái bước gì để có được một sản phẩm hoàn chỉnh, thì chắc hẳn video này sẽ giúp phần nào làm sáng tỏ những băn khoăn của các bạn. Khác với những bài biên đạo được đăng lên kênh từ trước đến nay thì Stitches lần này được quay ở London thay vì ở quanh trường đại học Warwick. Ở Stitches thì bọn mình muốn quay phần giới thiệu cho cái bài dựng sau đấy. Một phần là tại vì mình muốn đầu tư hơn cho clip dựng lần này, nhưng cũng một phần là vì mình muốn thử sức để kết nối đoạn giới thiệu ban đầu với cái đoạn biên đạo sau đấy để có được một cái sản phẩm nó có đầu có đuôi hơn và hoàn chỉnh hơn. Sản phẩm lần này được quay trong vòng 2 ngày và giờ mình sẽ dẫn các bạn qua quá trình từ đầu đến đuôi theo thứ tự thời gian. Như trong video thì mọi người chắc cũng thấy mở đầu bài dựng là một anh chàng đẹp trai đang quằn quại đau khổ đi lang thang trên đường, tưởng chừng là vừa bị mẹ mắng nhưng mà thực ra là đang nghĩ về một mối tình đã đổ vỡ. Anh ta đang nghĩ về 3 ký ức với bạn gái cũ của mình: đi shopping này, đi mua cà phê với cả làm bữa sáng cho nhau. Trong buổi chiều đầu tiên ấy, để quay được cái ký ức đầu tiên ở cửa hàng quần áo thì bọn mình đã quyết định đến Zara vì biết địa điểm này không chỉ rộng rãi mà còn có nhiều món đồ thời trang thời thượng. Tuy nhiên thì cảnh quay này mất tầm 1 tiếng để quay tại vì 2 lý do chính. Thứ nhất là bọn mình phải chọn thời điểm vàng khi các khách hàng khác không lọt vào cảnh quay và làm ảnh hưởng đến các công tác quay phim cũng như là diễn xuất. Nhưng thứ hai, và có lẽ là lý do nghiêm trọng hơn ấy, là bọn mình phải tránh nhân viên Zara. Ai đợi để có lũ châu Á kéo nhau vào cửa hàng châu Âu rồi lôi máy ảnh ra chụp quay. Để phân biệt được giữa anh chàng người yêu đẹp trai ban đầu với anh chàng xấu trai lúc sau ấy, thì bọn mình đã quyết định để Khải mặc một bộ đồ tương phản với cái áo của mình mặc trước đấy. Thứ nhất là vì Khải này chung với mình nên không thể để lộ được mặt trong phần giới thiệu, thiếu diễn viên, mọi người thông cảm. Nhưng thứ hai là cũng vì nhóm không muốn dẫn dắt câu chuyện một cách quá lộ liễu và rõ rệt. Và vì thế thì mình quyết là quay cảnh này bằng ống 50mm sao cho mặt bạn nam thứ hai mờ đằng sau trong khung hình. Ngày hôm sau thì nhóm bắt đầu với ký ức cuối cùng trước. Đây là một cảnh quay ở trong nhà mô tả cuộc sống của cặp đôi này trước khi chia tay, khi anh chàng đảm đang này làm bữa sáng cho cô gái mỗi sáng. Đầu ngày nên cả nhóm lao vào những cái khâu chuẩn bị riêng. Người thì lo máy, người thì lo trang điểm, người thì lo thuộc động tác. Cảnh lia máy quay góc rộng ban đầu như các bạn thấy khá là đơn giản. Yeah, it's just me. Yeah. There's no salt in it though. Yeah. Are you talking to yourself? Are you cooking? Nhưng mà cảnh sau đấy mới khó rồi. Cả nhóm náo nhiệt thảo luận xem bạn nữ nên vào cảnh như thế nào sao cho hành động của hai người không quá xến xủa nhưng mà vẫn tình cảm. Ban đầu là đi ôm một cái sau lưng rồi nam chính sẽ cho nữ chính nếm thử bữa sáng. Cá nhân mình thấy thì như quảng cáo nước rửa bát nên thôi. Chuyển sang ý tưởng khác. Cuối cùng là nhóm quyết định là nữ chính sẽ bôi kem bọt lên mặt nam chính và nam chính sẽ phản ứng một cách rất là tự nhiên. Như bao mối tình bạo lực khác. Cùng muốn chết bây giờ. Và để gợi ý cho khán giả là bạn nữ hiện tại đã có một anh chàng mới rồi ấy, nam chính thứ hai sẽ mặc áo màu trắng tương phản với áo đen của nam chính thứ nhất. Quay xong cảnh trong nhà thì cả lũ kéo nhau đến địa điểm nhảy. Vài tuần trước thì mình có gợi ý một địa điểm quen thuộc ở khu Kensington thì cá nhân mình cảm thấy thứ nhất, những khu nhà trắng sang trọng trong nền cảnh quay sẽ giúp làm nổi bật động tác hơn. Và thứ hai ấy, là vì con đường này đủ hẹp để khi lên hình, khán giả có thể thấy được 2 dãy nhà trắng hai bên đường. Những khó khăn mà không bao giờ gặp phải khi quay ở Đại học Warwick ấy, thì giờ lại xuất hiện trong dự án London lần này. Yeah, but basically there's too many cars on the road, so we went down to Crossroad there, but there's like so many cars on the side that there's like no chance. Trong khi mọi người xem xét là địa điểm này có dùng được không ấy, thì mình đã tranh thủ chạy sang những cái khu phố xung quanh để chọn những cái địa điểm khác. Thử vài chỗ nhưng rồi mình cũng tìm được một ngôi nhà bỏ hoang, hên vãi. Nhưng mà thật ra ấy, hiện tại thì không có ai cư trú. Và chính vì thế nhưng mình có một cái toilet di động đặt ngay trước cửa. Chắc là cho công nhân sửa nhà dùng. Khi xem video chính thức ấy, chắc mọi người không thể ngờ được một ngôi nhà sang trọng lịch lãm như này lại có một cái toilet công cộng xanh lè xấu xí kia bên cạnh. Nhưng quay phim là phải biết đẹp khoe, xấu che, nên mình mới lên hình nhiều.
Trước khi quay chính thức thì anh em phải duyệt qua vài lần để cả người quay lẫn người nhảy thống nhất được vị trí và khoảng cách. Cuối cùng thì trước khi nhảy thật ấy thì mình, Andy và Khải phải từ từ hòa mình vào tâm trạng bài hát. Phải đau đớn, phải cay đắng, phải phẫn nộ. She refused to make breakfast. So angry. So angry. She made me cook. She made me cook. Cứ mỗi video kiểu này chắc quay phải vài chục lần. Tại vì clip lần này ấy, bọn mình muốn quay một phát từ đầu đến cuối luôn, không cắt ghép gì cả, nên nó càng căng cho cả người quay lẫn cả ba bạn nhảy. Oh my god. Right. Okay, next one shot. One shot. No, you know, like when I mess up, I'm like, shit, Andy's gonna say something. Are you going to my tits? Hôm đấy cũng khá là ấn tượng khi có một ông nghệ sĩ piano dòng nhạc cổ điển xuất hiện. Ban đầu thì tưởng ông ấy đến để đuổi bọn mình đi cơ, tại vì gây ồn ào mất trật tự ấy. Nhưng ai ngờ bố ấy thích quá nên đến để xin tên channel để subscribe theo dõi. Cảm động. Khi quay xong tầm 1000 lần thì giờ chỉ còn 2 cảnh cuối cho dự án thôi. Một cảnh là cảnh đi bộ sau khi bị mẹ mắng. Trong lúc mình quay thì tất nhiên là có người nói xấu sau lưng rồi. Feeling cold and hungry. Ray is not giving us any food. And we're working for him whole day. Fascinating seeing how Ray is learning how to walk. Yeah, Ray is always like, oh guys, come on. This is our last shot. Like last of the last shot. Về ký ức thứ hai thì bọn mình đã quay ở Starbucks. Thật ra thì ban đầu thì định quay ở một cái cửa hàng bán trà sao cho nó vừa đẹp vừa không dập khuôn. Mà vì cửa hàng bán trà bánh Pulse gần nhất thì quá bé, và cũng vì đây là cảnh cuối trong ngày rồi nên anh em quyết định chọn Starbucks để tiết kiệm thời gian và công sức. Vậy rồi, đó là quá trình từ A đến Z của dự án Stitches lần này. Đối với những ai mà chưa xem ấy thì mình sẽ để đường link cuối video này dẫn tới sản phẩm cuối cùng. Còn đối với những ai mà đã xem rồi ấy thì cứ xem lại đi. Tại vì ắt hẳn bạn sẽ có những góc nhìn mới về dự án lần này. Ngoài ra thì có bất kỳ một cái thắc mắc gì liên quan đến làm phim hay quay phim hay làm những cái dự án kinh phí thấp này thì cứ comment ở dưới đây. Thì mình sẽ cố gắng chia sẻ kinh nghiệm bản thân. Haters gonna hate, likers gonna like, share and subscribe. Bây giờ thì bye bye. Got a feeling that I'm going under, but I know that I'll make it out alive. If I quit calling you my lover, move on. You watch me